Anh Thống, nâng cấp thành công chưa? Ký chủ, tôi nâng cấp thành công rồi. Tôi đúng là thiên tài trong giới hệ thống mà. Không ngờ tôi lại tự bẻ khóa được chương trình của chính mình luôn. Đúng, hệ thống nhà mình là lợi hại nhất. Chắc chắn là tuyệt vời nhất trong đám hệ thống. Là đứa thông minh nhất luôn. Ai cha, sao mình lại may mắn thế nhỉ? Gặp được một cái hệ thống xịn sò thế này, mình đúng là quá hạnh phúc rồi. Hi hi, ký chủ thấy hạnh phúc là tốt rồi. Cô yên tâm, anh Thống sẽ không kiêu ngạo đâu. Anh Thống sẽ tiếp tục cố gắng vì hạnh phúc của ký chủ. Sau này có gì tốt là tôi vừa hết về cho cô. Khá lắm, bé Thống nhà mình cuối cùng cũng trưởng thành rồi. Đã bắt đầu học được cách tự tẩy não mình rồi đấy. Anh Thống này, sau này mấy cái trên bản đồ, những điểm danh bình thường thì đừng đi nữa. Ví dụ như đồ ăn, hay thịt thà, nhu yếu phẩm các loại. Chúng ta cứ nhắm mấy điểm danh đặc biệt màu đậm mà đi. Số thẻ điểm danh còn lại thì để dành nâng cấp. Tôi tán thành, dù sao mấy món nhu yếu phẩm dùng hàng ngày, tiền và phiếu đều có thể mua được. Để dành thẻ điểm danh để nâng cấp, đúng là một vụ làm ăn chắc chắn có lời. Một người một máy cứ thế vui vẻ quyết định. Sắp xếp sau khi nâng cấp, xe đạp cũng đã đạp đến trước cửa phòng tiết kiệm bưu điện. Phòng tiết kiệm bưu điện huyện Phúc Nguyên. Vòng quay may mắn đã mở. Chúc mừng ký chủ nhận được 52 tờ đại đoàn kết. Vòng quay may mắn hợp tác xã tín dụng huyện Phúc Tinh đã mở. Chúc mừng ký chủ nhận được 35 tờ đại đoàn kết. Phần thưởng sau khi nâng cấp, quả nhiên là lên một đẳng cấp khác hẳn. Sau khi khóa xe đạp cẩn thận, Bạch Nặc liền đi xếp hàng gọi điện cho đại đội trưởng. Lên thành phố à, Memo, công an Lưu nói có một số việc cần giúp, nên cần tôi đi hỗ trợ một chuyến. Xong việc tôi về sẽ kể cho bác. Có nguy hiểm không? Bác yên tâm đi, sẽ không có nguy hiểm đâu. Hơn nữa chờ sau khi tôi về, con phải báo cho bác một tin vui nữa đó. He, có chuyện gì vui thế? Cháu với thằng nhóc họ Phương bình an về nhà là vui rồi. Thôi được rồi, lo xong việc rồi về sớm nhé. Biết rồi ạ. Ông cứ yên tâm ạ. Đúng rồi, cần đây dặn mọi người trong thôn đề phòng bên đại đội Khiên Ngưu một chút, tránh để bọn họ qua đó gây rối. Ánh mắt Ngụy Trung Bình khẽ động, đột nhiên nhớ lại lúc quay về, đi ngang qua sân công xã, thấy chiếc xe máy cày lướt qua. Trong lòng thầm lo lắng. Được rồi, ông cứ yên tâm, bên văn phòng biết cả rồi. Con ở ngoài nhất định phải chú ý an toàn. Có khó khăn gì không giải quyết được thì gọi điện về nhà nhé. Con biết rồi, ông cứ yên tâm ạ. Sau khi gác máy và trả tiền xong, Bạch Nặc lấy xe đạp. Còn có bưu kiện gửi cho ông bà ngoại. Lấy từ trong không gian ra rồi buộc vào yên sau. Lúc này mới đạp xe đến phố lão bà. Sao giờ này con lại qua đây? Con có chút việc cần làm, nên ghé qua nhà báo một tiếng, tránh để mọi người không tìm thấy lại lo lắng. Niu tới rồi à? Tối nay có ở lại ăn cơm không? Dạ thôi, lát nữa con đi hội quân với Phương Mãnh. Sáng mai phải đi lên thành phố sớm. Đi cùng còn có biểu ca An Vận và công an Lưu. Bọn con hẹn lát nữa tập trung ở tiệm cơm quốc doanh. Đi lên phố với bọn Tiểu Vận à? Đi theo ông vào văn phòng. Rốt cuộc là có chuyện gì? Chẳng phải đã bảo con và Tiểu Vận cứ yên ổn ở đây 2 năm sao? Sao đột nhiên lại muốn lên thành phố? Lại còn đi cùng đội trưởng đội hình sự nữa. Ông ngoại, con không muốn trốn phía sau sống đời an nhàn. Nhà mình cũng không có thói quen đó. Kẻ địch đã đánh tới tận cửa rồi, nếu cứ tiếp tục trốn tránh, chỉ càng làm tăng thêm sự ngông cuồng của bọn chúng thôi. Đây không phải phong cách làm việc của nhà mình. Con thích chủ động xuất kích hơn, đích thân xử lý bọn chúng. Du Quốc Thịnh kinh ngạc nhìn cô bé trước mặt. Lúc này ông mới hoàn toàn nhận ra, cô bé trông có vẻ mềm mại đáng yêu này của nhà mình, ngày thường có tỏ ra vô hại thế nào đi nữa, thì trong xương tủy vẫn chảy dòng máu của người nhà họ Bạch. Ông ngoại, chắc ông cũng nhận ra rồi nhỉ? Dù mấy năm qua đầu óc cháu không được tốt, nhưng những gì mọi người dạy, cháu đều nhớ và đã học được hết. Chỉ là trước kia không có cách nào đáp lại mọi người. Ô Niu, ông ngoại đây. Ông rất vui vì Niu của chúng ta đã khôn lớn, đã biết tự bảo vệ mình rồi. Nhưng những chuyện từng xảy ra, những người bề trên như bọn ông không muốn thấy lại nữa. Vậy nên, đó cũng là lý do bọn ông không muốn cháu dính líu vào. Cháu biết ngay mà, ông vẫn luôn không vượt qua được cú sốc chuyện đó. Thật sự không có gì đâu ạ. Hơn nữa nếu không có vụ đó, đầu óc cháu chưa chắc đã tỉnh táo lại được. Với lại ông ngoại à, cháu biết hôm đó có người đã đến cửa. Ngay sau khi cháu bị đẩy ngã, chưa đầy vài phút sau, đã có người đến trước cửa rồi. Chỉ là chắc người đó nghe thấy cháu đã tỉnh lại, nên mới không xông vào. Trên đường cháu đi đồn cảnh sát, người đó cũng luôn đi sau bảo vệ cháu. Kể cả mấy ngày cháu ở trong viện, người đó vẫn luôn ở đó.
Hơn nữa hôm đó nếu cháu không tỉnh lại, người đó sẽ xông thẳng vào nhà họ Mã đưa cháu đi đúng không? Đúng, cậu ấy sẽ đưa cháu đi. Sau khi cháu khỏi thương tích sẽ lập tức đưa cháu đến Cảng Thành. Bên Cảng Thành cũng đã sớm sắp xếp xong xuôi rồi. Với lại cháu biết, ở khu nhà tập thể đó luôn có người bảo vệ cháu. Lúc cháu bị đám trẻ nhà họ Mã đưa ra ngoài, rồi vứt bỏ trong hẻm, dù bao nhiêu lần đi nữa cũng đều có người xuất hiện ngay, dẫn cháu quay về an toàn. Ngày hôm sau, người đó chắc chắn sẽ xuất hiện với gương mặt bầm tím. Khi cháu không có cơm ăn ở nhà họ Mã, chắc chắn sẽ có người hàng xóm tốt bụng đến đưa đồ ăn. Nếu người nhà họ Mã lén lút đi ăn mạnh sau lưng cháu, thì bữa cơm đó của bọn họ không thấy ruồi, thì cũng thấy chuột, hoặc là trên đường về sẽ gặp đủ loại tai nạn. 2 năm đó bọn họ tốn không ít tiền, khổ sở cũng chẳng ít đâu. Bọn họ ai nấy đều béo tốt, nhưng không phải là do bọn họ ăn mà béo đâu, mà là vì mỗi lần họ lén lút ăn mạnh, trong lúc đó thức ăn đều đã bị hạ thuốc. Nhìn thì béo tốt nhưng thực chất cơ thể rất yếu. Cứ kéo dài như vậy, nhẹ thì suy nhược, suy dinh dưỡng, nặng thì bệnh nan y không thuốc nào chữa được. Cháu nhớ nhà họ Ngụy có một người chú họ rất có thiên phú về y học, giỏi nhất là chế ra mấy loại thuốc kỳ quái. Ha, thuốc đó đúng là do chú ấy làm. Nhưng mấy cái chiêu thất đức đó không phải do chúng ta nghĩ ra đâu. Thế thì còn ai nữa? Chẳng phải là do lão già thất đức nhà cháu sao? Dù cho nhà họ Mã đã bị trừng phạt, nhưng tổn thương cháu chịu là có thật. Nói cho cùng vẫn là do người lớn chúng ta thiếu sót. Chúng ta đã không bảo vệ tốt cho cháu. Đáng lẽ khi đó nên đưa thẳng cháu tới Cảng Thành. Tới Cảng Thành rồi, cháu sẽ là thiên kim đại tiểu thư danh chính ngôn thuận của Ngụy gia. Đâu cần phải đi theo chúng ta, chịu khổ cực ở nơi này. Cách chuyển chủ đề này gượng ép quá đi, làm cháu thấy ngại khi làm người thông minh luôn. Ông ngoại, nếu cháu tới Cảng Thành, muốn quay về sẽ càng khó hơn. Ông biết là cháu không muốn rời xa nhà, càng không muốn rời xa mọi người. Làm y tá là giới hạn cuối cùng cháu có thể chấp nhận rồi. Được rồi, chuyện qua cả rồi. Chúng ta không nhắc tới nữa. Cứ nói về việc các cháu định lên thành phố đi. Ông ngoại, cháu và anh họ An đã quyết định rồi. Thành phố chúng cháu sẽ đi, nhiệm vụ chúng cháu sẽ nhận, công trạng này chúng cháu cũng sẽ giành lấy. Bị động ăn đòn không phải thói quen của chúng cháu, chủ động ra tay mới là nguyên tắc của chúng cháu. Người khác lễ độ với cháu nhất định đáp lễ. Nhưng nếu kẻ nào muốn tác động hay tiễn cháu đi, cháu nhất định sẽ xử lý lại như thế. Nhổ cỏ phải nhổ tận gốc. Đây là những gì ông và bà ngoại đã dạy cháu. Cuối cùng Vu Quốc Thịnh cũng đồng ý với Bạch Nặc, theo phương pháp của chính mình, yêu cầu mở ra một con đường mới. Bạch Nặc đưa cho ông ngoại. Bạch Nặc để lại chiếc bọc lớn mà bà ngoại đưa cho, còn để lại cho ông ngoại một lọ thuốc, rượu và một gói trà thảo mộc. Lúc này mới rời khỏi phố Lão Bà để đến tiệm cơm Quốc Doanh tập hợp.